Ốc bươu đen hay còn gọi là ốc nhồi từng là loài động vật thân mềm chiếm lĩnh các cánh đồng khắp Việt Nam. Nhưng ngày nay, rất khó để bạn có thể tìm thấy chúng ngoài tự nhiên. Điều gì đã xảy ra với loại sinh vật chậm chạp này? Chúng bị tấn công bởi những người họ hàng xa có nguồn gốc từ tận Trung và Nam Mỹ. Ốc bươu vàng sở hữu một vũ khí có sức công phá lớn, đó là tốc độ sinh sản nhanh, được ví như tên lửa. Vào giai đoạn sinh sản, một con ốc bươu vàng có thể đẻ khoảng 1.000 đến 1.200 trứng mỗi tháng và chúng có thể sống đến 6 năm. Với khả năng sinh sản khủng khiếp, ốc bươu vàng không chỉ là kẻ ngoại lai phá hoại mùa màng mà còn trở thành kẻ hủy diệt với không ít loài bản địa, trong đó có ốc bươu đen. Ốc bươu vàng á, thường cái đít nó nhọn, nó trên mình nó có sọc. Còn ốc bươu đen thì nó không có. Tốc độ sinh sản của nó chậm nên cái tỷ lệ nó sống không có được cao. Ngày xưa giờ người ta nuôi rồi người ta ăn thịt nó được. Còn ốc bươu vàng thì có người ta ăn được ăn không, cho nên là người ta cái không có nuôi nó tự sống mà nó sinh sôi rất là nhanh nữa. Nguyễn Hoài Vững là thế hệ thứ hai trong gia đình theo nghề nuôi ốc bươu đen. Công việc của anh mỗi sáng là chèo thuyền đi nhặt trứng ốc. Ao nước rộng khoảng 5.000 m² này đang là nơi cư trú của khoảng 1 tấn ốc bươu đen. Lần đầu tiên là mình biết là cũng phải đi thu hoạch trứng giống như là thu hoạch trứng gia cầm như vậy. Có chị làm cái wow, bự chứ. Cái trứng này là mình thu hoạch về là mình xịn để vô mình ấp mình để cho nó nở. Chứ nếu mà mình để ở ngoài tự nhiên gì nó không tự nở lên nở con được. Cái tỷ lệ nở của nó không có được đạt cao. Nó chỉ nở khoảng 3-4% thôi. Ở ngoài đây nó nắng nó khô á. Mình phải đem vô trong mình ấp mình giữ ẩm cho nó mới nở được nhiều. Nó rất là mềm, phải nhẹ tay mới được, phải nó dập. Nhưng mà chị thấy là nếu mà mình thái bàn tay như thế này thì nó cũng theo một buộc tưởng. Dạ, nó cũng có heo nhưng mà ít. Gia đình mình bắt đầu cái nghề nuôi ốc này như thế nào mà tại sao là em hứng thú với công việc này? Ngày xưa thì ba mẹ làm vườn rồi cái thời gian sau thấy nó không ổn định rồi mới chuyển sang nuôi ốc. Rồi thấy nuôi ốc có kinh tế hiệu quả cho nên là duy trì lớn mang. Thấy nuôi ốc nó cũng có vui rồi nó cũng có thu nhập và nên cũng là đặc sản của miền Tây. Những quả trứng tí hon sau đó được xếp cẩn thận lên những lớp khăn ẩm, đặt bên trong thùng xốp. Bằng cách đó, một chiếc máy ấp trứng đơn giản đã được thiết lập. Trong môi trường này, khoảng 10 đến 15 ngày tiếp theo, trứng ốc sẽ chuyển từ màu trắng nõn nà sang nâu đen. Khi trứng chuyển sang màu đen hẳn, thì những chú ốc con đã sẵn sàng chào đời. Chúng được trả trở lại môi trường nước, nhưng vây kín lưới để tránh bị những kẻ săn mồi tấn công. Thức ăn chủ yếu của ốc trong giai đoạn này là lá ấu. Sau khoảng 3 đến 4 tuần, ốc con có thể hòa nhập với cuộc sống chung của cộng đồng ốc trưởng thành. Dù ăn tạp không kém, nhưng ốc bươu đen lại đỏng đảnh hơn nhiều so với ốc bươu vàng. Nông dân thường nuôi ốc trong những ao nước sạch, trồng bèo tai tượng để giữ cho nguồn nước luôn mát mẻ và tạo chỗ trú ẩn cho ốc. Khi những bộ phận của bèo như lá, rễ già cỗi và sắp phân hủy sẽ trở thành thức ăn cho ốc. Ngoài ra, người nuôi có thể tận dụng nguồn trái cây giá rẻ xung quanh để bổ sung thêm thức ăn cho ốc. Ốc thường được thu hoạch sau 4 tháng rưỡi đến 5 tháng nuôi khi trọng lượng cơ thể đạt khoảng 15 đến 20 con 1 kg. Giá bán sỉ tại ruộng hiện vào khoảng 60.000 đồng 1 kg. Ngoài ốc lớn để làm thực phẩm, trứng và ốc con giống cũng đang mang lại thu nhập tốt cho người nông dân nhờ mô hình nuôi ốc bươu đen ngày càng được nhân rộng. Những chùm trứng ốc trắng ngà này đang được bán với giá 400 đến 600.000 đồng 1 kg, trong khi ốc giống 2-3 tuần tuổi có giá giao dịch đến 250 đồng một con. Nhưng người nuôi cho biết giá này đã giảm sâu so với cách đây khoảng 4 năm.
Từ năm 2019, năm 2020 thì giá trứng ốc với lại ốc giống á, giá trứng ốc thì là 1,8 triệu cho tới là 2 triệu một ký. Còn ốc giống thì là giá 500 đồng một con. Thì tại vì lúc đó thì cái nghề ốc nó mới phát triển, thì cho nên đó là cái nguồn mà ốc giống để cung cấp cho bà con nuôi á thì nó còn hạn chế. Thì như vậy thì cái do khan hiếm á, thì cho nên là giá nó hơi cao. Còn thì phát triển thì từ lúc năm 2020, năm 2021, năm 2022 cho tới hiện tại thì giá trứng ốc với lại là ốc giống thì nó có giảm. Thì tại vì cái số lượng người nuôi thì cũng đã có rất là nhiều. Những năm gần đây, thị trường rộ lên loại đặc sản độc đáo ốc gác bếp với giá bán lên đến 200 đến 250.000 đồng một ký, gấp 3 đến 4 lần so với ốc bình thường. Không giống như trâu gác bếp hay thịt hun khói, những chú ốc này sau 2 đến 3 tháng nằm phơi mình trên giàn bếp vẫn còn sống và được đánh giá cao hơn về hương vị thơm ngon. Thì ốc gác bếp thì nó sẽ giúp cho ốc mình bảo quản được lâu. Thứ hai, vận chuyển được xa. Và thứ ba nữa là khi mà chế biến ốc thì ốc nó sẽ sạch hơn và ăn thì nó sẽ ngon hơn. Và mình có thể chế biến thì cùng kết hợp nhiều cái gia vị khác thì làm cho cái món ăn mình đa dạng hơn. Thực ra, đây không phải món ăn mới cho người trẻ sáng tạo mà đã có truyền thống từ nhiều đời nay tại đồng bằng Tây Nam Bộ. Vào mùa mưa lũ, người dân bắt được rất nhiều ốc và treo trên giàn bếp để dành đến tháng khô hạn hay ngày Tết mới dùng đến. Quá trình này dựa hoàn toàn vào cơ chế sinh học đặc biệt của loài ốc. Cái cơ chế sinh học của con ốc thì khi mà nó vô cái điều kiện bất lợi thì nó sẽ vô cái trạng thái ngủ, thì nó sẽ nằm ở dưới đất để nó ngủ. Và đến khi mà tới mùa mưa hoặc là mùa nước thì nó sẽ là ra ngoài để nó sinh sống, để nó hoạt động bình thường. Cho nên là dựa trên cơ chế đó thì bắt đầu là mình sẽ đưa lên nhàn bếp để cho con ốc nó vô trạng thái ngủ. Thì như vậy thì mình sẽ bảo quản được lâu. Thì bảo quản thì 2-3 tháng thì bắt đầu bán ra thị trường, rồi từ đó thì có thể là bảo quản thêm vài tháng nữa rất là bình thường. Thời gian gác bếp ít nhất là 2 tháng để ốc có thể tiêu hóa toàn bộ những chất tồn dư trong cơ thể như phân, thức ăn. Nhờ đó, thịt ốc gác bếp sạch sẽ và thơm ngon hơn. Nếu mà trường hợp mà mình chôn dưới đất thì con ốc nó sẽ rất là dơ. Rồi mình treo lên nhà bếp vậy thì sẽ giúp cho con ốc nó sạch hơn. Và cái mùi khó bếp với lại là khi mình treo lên vậy thì do cái cảm nhận cái nhiệt độ với lại là khi mà khói bếp thì nó sẽ làm cho con ốc nó khô, thì nó sẽ là con ốc nó sẽ cảm nhận được, nó bắt đầu nó vô trạng thái ngủ. Để tăng thêm độ béo bùi cho món đặc sản này, người ta thường đánh thức ốc bằng hỗn hợp sữa tươi pha với trứng gà trước khi đem đi chế biến. Còn ốc sau khi nhịn đói nhiều tháng liền, được trở lại môi trường nước, chúng nhanh chóng mở miệng uống sữa và trứng. Nhờ đó, thịt ốc không những giòn sần sật mà còn thơm béo đặc trưng. Lý do tại sao là ốc gác bếp nó cao thì điều đầu tiên là do cái phần hao hụt. Thì khi mà nếu mình bắt lên mà ốc tươi thì hầu như là hao hụt rất là thấp. Nhưng mà tới khi mà để gác bếp mà ra thành phẩm rồi thì cái tỷ lệ hao hụt rất là cao. Cái tỷ lệ hao hụt thì nó cũng sẽ tùy theo cái chủng loại nữa, nhưng mà thường thì nó sẽ rơi vào khoảng là 50%. Nếu mà trường hợp mà ốc đó mà mình nó khỏe, mạnh mà tốt thì tỷ lệ hao hụt nó sẽ thấp hơn. Nhưng mà thường thì nó sẽ là hao hụt tỷ lệ được 50%, từ 50% trở lên. Rồi phần thứ hai đó là về cái phần công. Công mà tại vì từ lúc mình bắt ốc rồi xong mình xử lý ốc tới khi mình treo bếp thì nó mất khoảng từ 2 tháng trở lên. Và phần thứ ba nữa là con ốc thì nó bị mất ký thì cho nên thì giá nó cao như vậy. Bạn đã thử món ốc gác bếp này hay chưa và nghĩ gì về giá bán của sản phẩm này? Xin hãy chia sẻ quan điểm của mình ở phần bình luận bên dưới và ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chúng tôi sẽ luôn nỗ lực để mang đến những video ngày càng thú vị hơn. Xin chào và hy vọng sớm gặp lại bạn.